Bạn có từng cảm thấy thị trường đang nói dối bạn? Giá tăng mà bạn thấy bất an, giá giảm mà bạn lại chẳng thấy sợ. Bởi lẽ, thứ bạn đang nhìn chỉ là bề nổi, còn thứ thị trường thực sự nói nằm dưới bề mặt. Volume, âm thanh thật sự trong bức tranh im lặng của giá. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ mổ xẻ thị trường bằng những công cụ kỹ thuật mà còn chiêm nghiệm bản thân trong từng cú click chuột. Tại đây, mỗi video là một hành trình đi sâu vào bản chất của trading, nơi thị trường không chỉ là nơi kiếm tiền mà còn là một tấm gương phản chiếu nội tâm của người giao dịch. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe bằng một tâm trí không phán xét và một trái tim biết quan sát. Một volume, ngôn ngữ không lời của thị trường. Giá có thể bị thao túng. Biểu đồ có thể được vẽ nên bằng cảm xúc, tin tức, kỳ vọng. Nhưng volume, khối lượng giao dịch, là một trong những thứ ít bị giả tạo nhất. Nó thể hiện sự chấp nhận, sự cam kết và đặc biệt là dấu vết hành vi tập thể của người tham gia thị trường. Trong khi nhiều trader mải mê tìm chén thánh trong các chỉ báo phức tạp, thì những nhà giao dịch tinh túy lại học cách lắng nghe tiếng thì thầm của volume. Volume chính là nơi giá không thể nói dối. Hash 2. Lắng nghe thị trường bằng trái tim của thiền định. Trong thiền định, chúng ta học cách lặng im để nghe điều đang diễn ra bên trong. Trong giao dịch, nếu bạn đủ tĩnh lặng, bạn cũng sẽ nghe thấy tiếng nói thật sự của thị trường. Volume không nói bằng lời, nó không hối thúc, không mời gọi. Nó chỉ hiện diện như hơi thở, lúc dồn dập, lúc nhẹ nhàng. Và chính nhịp điệu volume đó, nếu bạn đủ tĩnh tại để quan sát, sẽ cho bạn thấy ai đang kiểm soát thị trường. Hành động đó có được hậu thuẫn bởi dòng tiền thật không? Hay chỉ là bẫy được vẽ ra bằng những cây nến đẹp? Volume là cảm xúc tập thể đã được lượng hóa. Càng hiểu volume, bạn càng hiểu nhu cầu, nỗi sợ, lòng tham của đám đông. Và điều quan trọng nhất, bạn không còn bị cuốn vào đó. 3. Volume không đi một mình. Hãy quan sát trong tương quan với giá. Nhiều người mắc sai lầm khi nhìn volume như một chỉ báo riêng lẻ. Volume chỉ thực sự có ý nghĩa khi được đặt bên cạnh giá. Ví dụ, giá tăng mạnh nhưng volume thấp, cảnh báo, có thể là bull trap. Giá giảm mạnh nhưng volume giảm dần, có thể là dấu hiệu cạn cung. Giá tích lũy trong biên hẹp nhưng volume tăng đều, khả năng có cú bứt phá sắp tới. Volume giống như nhịp tim, giá giống như hành động bên ngoài. Một cú chạy nước rút tăng giá mạnh mà nhịp tim không tăng, volume thấp là dấu hiệu bất thường. Một cú điều chỉnh sâu nhưng tim đập chậm lại, volume giảm là dấu hiệu của sự phục hồi đang đến. 4. Những bài học xương máu từ volume. Tôi từng là người giao dịch chỉ dựa vào mô hình nến, đôi khi có lãi, nhưng không ít lần bị phản rem bởi những cú breakout giả. Cho đến khi tôi học cách nhìn volume, mọi thứ thay đổi. Tôi nhớ có lần thị trường tạo mô hình hai đáy cực đẹp, tôi định vào lệnh mua. Nhưng volume lại giảm trong lúc giá đang quay lại vùng neckline. Tôi chần chừ và quyết định đứng ngoài. Kết quả, giá rơi mạnh ngay sau đó. Volume đã cảnh báo trước, nhưng chỉ những ai biết lắng nghe mới thấy được. Từ đó, tôi không còn giao dịch mà không quan sát volume. Tôi không cần phải đoán thị trường nữa. Tôi để thị trường tự kể câu chuyện của nó qua volume. 5. Volume và cái bẫy của sự phân tích quá mức. Điều nguy hiểm không nằm ở volume, nó nằm ở cách tâm trí bạn giải thích volume. Volume chỉ đơn giản là khối lượng, nhưng tâm trí bạn lại muốn gán ý nghĩa, muốn tìm kiếm điều gì đó chắc chắn. Trong thiền định, ta học cách nhìn mọi thứ như nó là. Trong volume cũng vậy, hãy quan sát nó với sự tỉnh thức, không vội vã diễn giải. Khi volume tăng, đừng vội nghĩ đây là cú breakout mạnh. Khi volume giảm, đừng vội nghĩ thị trường yếu đi. Hãy xem toàn cảnh, hãy cảm nhận nhịp điệu, hãy chờ thị trường kể xong câu chuyện của nó. Volume là tiếng nói trung thực nhất mà thị trường dành cho bạn. Nhưng muốn hiểu nó, bạn không cần thêm công cụ. Bạn cần bớt đi sự ồn ào trong tâm trí. Trading không phải là cuộc chiến với thị trường. Nó là cuộc hành trình đi sâu vào sự tỉnh thức của chính bạn. 4 giai đoạn của volume, nhịp thở của dòng tiền thông minh. Giá có thể tạo ra ảo giác, tin tức có thể thổi phồng kỳ vọng, nhưng volume luôn đi trước những gì thị trường sắp làm. Hãy quan sát kỹ, bạn sẽ thấy dòng tiền thông minh không bao giờ nói to, nó chỉ để lại dấu vết,
âm thầm trong 4 giai đoạn volume mà chỉ những trader tinh tế mới nhận ra. 1. Giai đoạn tích lũy, khi dòng tiền thông minh lặng lẽ bước vào. Tưởng chừng như chẳng có gì xảy ra. Giá đi ngang, tin tức yên ắng, mọi người chán nản bỏ cuộc. Nhưng đằng sau vẻ yên bình ấy là cuộc gom hàng âm thầm của những người chơi lớn. Đặc điểm nhận diện: giá dao động hẹp, biên độ nhỏ. Volume bắt đầu tăng nhẹ dần, không bùng nổ. Có những cây nến rút chân, nến tăng nhẹ với volume khá tốt, nhưng không kéo giá quá cao. Tâm lý đám đông lúc này: thờ ơ. Tâm lý dòng tiền thông minh, kiên nhẫn, kiểm soát rủi ro, âm thầm hấp thụ cung. Nếu bạn đủ tỉnh táo để nhận ra điều này, bạn đã bước đầu hiểu được nhịp tim của thị trường. 2. Giai đoạn bùng nổ, khi thị trường bắt đầu nói thật. Sau thời gian tích lũy, thị trường bắt đầu thể hiện sức mạnh. Giá break khỏi vùng sideways, volume tăng vọt. Tâm lý lúc này: sự phấn khích bắt đầu lan truyền. Đặc điểm nhận diện: giá vượt đỉnh vùng tích lũy, volume tăng mạnh trong các cây nến tăng, không còn giằng co mà là hành động dứt khoát. Nhưng lưu ý, đây không phải lúc nhảy vào bằng mọi giá. Bạn cần nhìn kết cấu volume. Nếu volume tăng đều, xác nhận có dòng tiền mạnh. Nếu volume chỉ tăng một cây rồi tụt dần, coi chừng bull trap. Sự bùng nổ thật sự luôn được hậu thuẫn bởi volume nhất quán. 3. Giai đoạn phân phối, khi đám đông hưng phấn, dòng tiền khôn ngoan rút lui. Đây là giai đoạn nguy hiểm nhất và nhiều trader FOMO nhất. Giá có thể vẫn tiếp tục tăng, volume vẫn có thể cao, nhưng nếu bạn nhìn kỹ, sự sáng suốt đang dần biến mất. Đặc điểm nhận diện: volume rất lớn nhưng giá tăng chậm lại, xuất hiện nến có râu dài phía trên. Các cú đạp bất ngờ với volume lớn, sau đó phục hồi ngay, dấu hiệu của việc xả hàng. Mô hình giá thường xuất hiện vai đầu vai, đỉnh đôi, bearish divergence. Tâm lý đám đông: tham lam, tự tin quá mức. Tâm lý dòng tiền lớn, từng bước rút lui, để lại đám đông phía sau. Trong thiền định có một nguyên lý: càng cố nắm giữ, càng dễ đánh mất. Cũng vậy, những ai bám víu vào đà tăng cuối cùng thường là những người chịu thiệt hại nặng nề nhất. 4. Giai đoạn phân rã, khi sự thật dần được phơi bày, giá bắt đầu giảm rõ rệt, volume tăng trong các cây nến đỏ. Sự sợ hãi lan rộng, trader bắt đầu tỉnh mộng. Đặc điểm nhận diện: giá phá vỡ các vùng hỗ trợ quan trọng. Volume tăng mạnh trong các cú bán tháo, đám đông hoảng loạn, bán ra trong sợ hãi. Điều thú vị: dòng tiền thông minh đã rút lui từ lâu, họ để lại thị trường cho cảm xúc chi phối. Nhưng đây cũng là lúc một vòng mới có thể bắt đầu. Khi đám đông đau đớn rời đi, thị trường lại quay về tích lũy, và chu kỳ volume lại bắt đầu từ đầu. 5. Thiền định và nghệ thuật quan sát chu kỳ volume. Những chu kỳ volume không chỉ là công cụ giao dịch, chúng là biểu hiện sâu sắc của sự sống, sự chết và tái sinh trong thị trường. Trong mỗi giai đoạn ấy đều có một dạng năng lượng tập thể: im lặng, bùng nổ, hưng phấn, sụp đổ, lắng dịu. Không khác gì những chu kỳ trong đời sống hay ngay cả trong hơi thở. Người thiền giả không chống lại từng nhịp thở. Trader tỉnh thức cũng không chống lại thị trường. Họ quan sát, hiểu và hành động theo đúng thời điểm, không vội vàng, không chậm trễ. Bài học sâu sắc dành cho trader muốn trưởng thành: volume không chỉ là công cụ để trade, volume là cách để bạn học lại cách nghe thị trường. Đừng chỉ dùng volume để tìm điểm vào lệnh, hãy dùng volume để hiểu vì sao thị trường đang làm như vậy. Cũng như trong thiền, đừng chỉ theo dõi hơi thở, hãy hiểu tâm trạng đằng sau hơi thở. Trong thị trường, volume là hơi thở của hành vi giá. Trong bạn, sự tỉnh thức là hơi thở của người giao dịch tự do. Kết hợp volume với price action, cách đọc thị trường giống như những người chơi lớn. Bạn từng học price action, bạn từng học volume, nhưng bạn có bao giờ đặt chúng cạnh nhau như hai mặt của cùng một sự thật? Giá là ngôn ngữ, volume là giọng nói. Muốn hiểu được thị trường, bạn không thể chỉ nhìn môi đang mấp máy mà bỏ qua giọng thật đang cất lên. 1. Vì sao price action volume lại là bộ đôi không thể tách rời? Nhiều trader chỉ đọc nến, như thể nến tự nó đủ sức kể chuyện. Nhưng một cây nến pin bar không có volume xác nhận, chỉ là cảm xúc cá nhân. Một mô hình hai đáy mà volume không tăng, chỉ là ảo vọng tập thể. Giống như trong thiền định,
hơi thở là quan trọng, nhưng tâm trạng khi bạn thở mới quyết định bạn đang bình an hay lo lắng. Trong trading cũng vậy, volume là tâm trạng đằng sau hành động giá. Khi price action cho bạn hình ảnh, volume cho bạn độ sâu và độ thật của hình ảnh đó. 2. 3 nguyên tắc nền tảng khi kết hợp price action và volume. Nguyên tắc 1. Hành động mạnh thu volume yếu, quần nghi ngờ. Ví dụ, một cú breakout lên khỏi vùng kháng cự, nhưng volume thấp, khả năng cao là break giả. Một cú đâm thủng hỗ trợ nhưng volume giảm dần, có thể là wash out, rũ bỏ để lấy thanh khoản. Lưu ý, đừng chỉ nhìn cây nến đẹp, hãy hỏi ai đang đứng sau cây nến đó. Câu trả lời nằm trong volume. Nguyên tắc 2. Hành động yếu plus volume lớn, đảo chiều tiềm ẩn, thường xuất hiện ở các đỉnh và đáy lớn. Giá chỉ nhích nhẹ lên, nhưng volume tăng đột biến, lực bán đã âm thầm xuất hiện. Giá giảm không đáng kể, nhưng volume lớn, khả năng dòng tiền lớn đang vào, dấu hiệu kết thúc xu hướng giảm. Trader giỏi không chờ giá đi xa, họ nhận biết dòng tiền trước khi mọi người nhìn thấy. Nguyên tắc 3. Volume tăng theo xu hướng, xác nhận sức mạnh. Nếu xu hướng tăng mà volume tăng dần, xu hướng được xác nhận, có thể tiếp tục nắm giữ. Nếu volume yếu đi dù giá tăng, suy giảm động lực, nên cảnh giác và bảo toàn lợi nhuận. Giống như leo núi, càng lên cao, nếu nhịp tim giảm, có thể bạn đang kiệt sức. 3. Những setup giao dịch thực chiến với volume plus price action. Setup 1. Breakout có volume xác nhận. Quan sát vùng tích lũy chặt có volume tăng dần nhẹ trong biên. Khi giá break khỏi vùng, volume phải tăng mạnh. Vào lệnh khi giá retest thành công vùng breakout, SL đặt dưới đáy gần nhất. Xác suất thắng cao vì bạn đang đi cùng dòng tiền thông minh, không phải đi trước nó. Setup 2. Fake out với volume thất bại. Giá phá vỡ kháng cự hỗ trợ nhưng volume yếu. Sau cú break, giá quay lại vùng tích lũy. Vào lệnh ngược lại khi thấy mô hình đảo chiều với volume xác nhận. Đây là cách bạn không bị dắt mũi bởi những cú breakout giả. Setup 3. Bullish absorption thấm hút lực bán. Xu hướng giảm đang diễn ra. Xuất hiện nến giảm mạnh nhưng volume cao bất thường. Giá không giảm sâu thêm. Sau đó xuất hiện nến tăng nhẹ với volume tăng tiếp. Đây là dấu hiệu rằng phe mua đã hấp thụ toàn bộ lực bán, khả năng đảo chiều rất cao. 4. Thiền định và kỹ năng đọc thị trường như một vị thiền sư. Khi bạn thiền đủ sâu, bạn nhận ra không phải cứ thấy cảm xúc là phải phản ứng. Tương tự, khi bạn thấy cây nến đẹp, bạn không cần lập tức vào lệnh. Hãy lùi lại, hít một hơi sâu và hỏi, volume có xác nhận không? Giao dịch không cần nhanh, giao dịch cần đúng khoảnh khắc. Cũng như thiền không cần ngồi lâu, chỉ cần tỉnh thức trong từng hơi thở. Volumes price action sẽ không cho bạn thấy tương lai, nhưng chúng sẽ cho bạn thấy hiện tại này có thật hay không. Và đôi khi, chỉ cần biết rõ hiện tại, bạn đã hơn 80% trader ngoài kia rồi. 5. Tránh bẫy logic, khi volume cũng có thể nói dối. Một sai lầm phổ biến, nghĩ rằng cứ volume lớn là thật. Không, volume cũng có thể bị gài bẫy nếu bạn không xem trong bối cảnh tổng thể, bạn không so sánh với hành vi giá tại các vùng trước đó. Bạn quá tập trung vào volume mà bỏ quên dòng chảy chung. Điều quan trọng không phải là volume tăng hay giảm, mà là nó xuất hiện ở đâu, trong thời điểm nào và có phù hợp với logic thị trường không. Price action cho bạn hình dáng, volume cho bạn linh hồn. Trader trưởng thành là người không giao dịch với đôi mắt, mà giao dịch với trí tuệ quan sát sâu sắc. Giống như người tu hành, không phải cứ ngồi thiền là giác ngộ, phải ngồi đúng cách, đúng tâm, đúng thời. Giải mã những phiên then chốt, volume nói gì khi thị trường ra quyết định. Có những phiên mà thị trường nói thật, không qua những lời hoa mỹ. Volume tăng vọt, giá xoay chuyển, tin tức vẫn chưa kịp phản ứng. Nếu bạn biết cách nghe, bạn có thể thấy những người chơi lớn đã ra tay và họ không bao giờ hét lên khi làm điều đó. Chính là tiếng chân âm thầm trong lúc thị trường đổi hướng. 1. Phiên breakout, volume quyết định sự thật hay cú lừa. Breakout là một trong những khoảnh khắc hấp dẫn nhất với trader. Đường trendline bị phá, giá vượt kháng cự hoặc đâm thủng hỗ trợ, cảm xúc bùng nổ, kỳ vọng tăng vọt. Nhưng sự thật, phần lớn breakout là giả, được thiết kế để kéo theo đám đông. Làm sao biết đó là breakout thật? Volume sẽ trả lời. Dấu hiệu breakout thật.
Volume tăng mạnh và đều trong suốt phiên. Không chỉ một cây nến bùng nổ, mà nhiều cây liên tiếp có volume hỗ trợ. Có retest vùng breakout kèm volume thấp, xác nhận hành động giá không bị từ chối. Dấu hiệu breakout giả Bull Bear Trap. Volume chỉ tăng mạnh ở duy nhất cây breakout, sau đó tụt. Giá không giữ được vùng breakout bị kéo ngược nhanh chóng. Những ai vào sớm sẽ bị kẹt lệnh và trở thành thanh khoản cho người chơi lớn. 2. Phiên đảo chiều. Khi volume nói, cuộc chơi đã đổi phe. Đảo chiều là khoảnh khắc ngã rẽ, nơi thị trường chuyển từ tăng sang giảm hoặc ngược lại. Nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy volume bắt đầu gửi tín hiệu sớm hơn rất nhiều so với hành động giá. Dấu hiệu đảo chiều từ tăng sang giảm. Giá tạo đỉnh mới nhưng volume không tăng theo. Xuất hiện nến pin bar shooting star hoặc engulfing kèm volume lớn. Volume đột biến nhưng giá không thể vượt đỉnh cũ. Phân phối. Dấu hiệu đảo chiều từ giảm sang tăng. Giá tạo đáy mới nhưng volume bắt đầu tăng đột biến. Xuất hiện nến hammer, morning star hoặc bullish engulfing kèm volume lớn. Giá hồi lại và giữ vững trên đáy cũ, hấp thụ cung thành công. Giống như hơi thở, trước khi một nhịp thở đổi chiều sẽ luôn có một khoảng ngưng nhẹ. Trader tỉnh thức cần học cách nhận ra khoảng lặng đó trong volume. 3. Phiên washout. Khi thị trường rũ bỏ kẻ yếu. Washout là những cú quét sâu bất ngờ đẩy giá xuống thấp hơn đáy gần nhất hoặc lên cao hơn đỉnh cũ, rồi lập tức đảo chiều. Đặc điểm, một cây nến dài đâm thủng hỗ trợ kháng cự. Volume cao đột biến, sau đó giá đảo chiều rất nhanh trong phiên hoặc ngay sau đó. Trader non kinh nghiệm thường SL đúng lúc washout, trở thành thanh khoản cho người chơi lớn. Volume trong washout. Volume cao nhưng không tiếp diễn là tín hiệu washout thành công. Nếu sau washout, giá giữ được vùng vừa bị phá, thị trường sẵn sàng cho cú đảo chiều. Washout giống như một cú xả hơi mạnh trong thiền, sau đó là một trạng thái tĩnh lặng và chuyển hóa. 4. Phiên trap. Khi volume là cái bẫy, không phải volume cao lúc nào cũng là tín hiệu tích cực. Đôi khi volume bị dùng làm mồi nhử, tạo ra cảm giác sự xác nhận đã đến. Trong khi sự thật ngược lại. Ví dụ điển hình. Một cây nến xanh mạnh, volume cực cao, nhưng đóng cửa dưới vùng kháng cự, chap long. Một cây nến đỏ dài, volume lớn, nhưng không phá được đáy cũ, sau đó giá bật lại ngay, chap short. Điều cần quan sát. Vị trí xuất hiện volume lớn có nằm tại vùng kháng cự hỗ trợ cứng không? Phản ứng của giá sau khi volume tăng, giữ vững hay đảo ngược? Cấu trúc nến có sự từ chối giá mạnh không? Volume lớn mà không đi kèm hành động giá hợp lý. Bẫy. 5. Thiền định và kỹ năng đọc vị khoảnh khắc. Trong thiền có một khái niệm. Khi tâm trí đủ tĩnh lặng, bạn sẽ nghe được tiếng nói của hiện tại. Khi thị trường bước vào những phiên then chốt, đừng phản ứng vội. Hãy dừng lại một nhịp, quan sát volume như đang quan sát hơi thở. Bạn không cần bắt đỉnh đáy. Bạn chỉ cần thấy rõ khi nào thị trường đang nói thật và khi nào đang dựng kịch. Volume, nếu được quan sát với tâm thế không vội vã, sẽ cho bạn câu trả lời chính xác hơn bất kỳ chỉ báo nào. Điểm dừng giữa hành trình. Thị trường luôn để lại manh mối trong những phiên then chốt. Nếu bạn học được cách đọc volume tại những thời điểm đó, bạn sẽ hiểu. Giao dịch không phải là đánh cược. Giao dịch là quan sát người khác đang đặt cược và đi ngược họ một cách khéo léo. Hệ thống giao dịch theo volume, khi sự tĩnh lặng dẫn dắt hành động chuẩn xác. Bạn không cần biết trước thị trường, bạn chỉ cần nhìn thấy điều nó đang thực sự thể hiện. Và volume chính là nơi thị trường không thể giả vờ. Một hệ thống giao dịch không chỉ dựa trên chiến lược, mà còn dựa trên mức độ tĩnh tại nội tâm của trader khi quan sát volume. Trading không phải là hành động. Trading là nghệ thuật lắng nghe trước khi ra tay. 1. Vì sao volume là nền tảng cho một hệ thống giao dịch có xác suất cao? Đa số hệ thống giao dịch thất bại không phải vì sai kỹ thuật, mà vì không có bối cảnh. Volume chính là thứ cung cấp ngữ cảnh thị trường nơi bạn biết. Dòng tiền đang chảy về đâu? Sự di chuyển giá có đáng tin không? Tâm lý đám đông đang ở giai đoạn nào? Khi hệ thống giao dịch của bạn được xây dựng trên volume, bạn sẽ không còn FOMO trước những cú breakout giả, không còn mù mờ về sự xác nhận hành động giá, không còn vào lệnh vì cảm xúc mà vào lệnh vì hành vi thực sự của dòng tiền. Volume giống như một lớp kiểm định sự thật cho mọi mô hình và tín hiệu. 2.
Cấu trúc một hệ thống giao dịch dựa trên volume. Một hệ thống tốt không cần phức tạp, chỉ cần rõ ràng và có logic. Bước 1. Xác định bối cảnh lớn, chu kỳ volume đang ở đâu. Tích lũy, bùng nổ, phân phối, phân rã, bạn không nên vào lệnh ngược với chu kỳ volume tổng thể. Bước 2. Xác định vùng giá có ý nghĩa, vùng kháng cự, hỗ trợ mạnh, đáy đỉnh cũ, vùng tích lũy dài ngày. Đây là nơi volume sẽ nói thật khi giá chạm đến. Bước 3. Quan sát hành vi volume tại vùng giá quan trọng. Volume tăng giảm như thế nào? Có xuất hiện trap, washout hay breakout thật không? Có xác nhận bằng nhiều cây nến liên tiếp hay chỉ là một nhịp thở hụt? Bước 4. Thiết lập điểm vào, điểm dừng, điểm thoát có logic. Vào lệnh khi volume xác nhận sự phá vỡ hay hấp thụ. SL đặt tại điểm cấu trúc bị phá vỡ nếu thị trường đi ngược. Tempo theo vùng kháng cự, hỗ trợ tiếp theo hoặc tín hiệu phân phối. Ghi nhớ, volume không cho điểm vào lệnh chính xác như RSI hay MACD. Nó cho bạn biết liệu bạn đang giao dịch cùng hay chống lại dòng tiền lớn. 3. Vai trò của thiền định trong việc duy trì kỷ luật hệ thống. Bạn có thể có hệ thống tốt nhất, nhưng nếu nội tâm bạn hỗn loạn, bạn sẽ phá vỡ nó trong khoảnh khắc. Thiền định không giúp bạn dự đoán thị trường. Thiền định giúp bạn không phản ứng vội vàng với nến đỏ hay xanh, không phấn khích khi thấy lợi nhuận tạm thời, không sợ hãi khi thị trường rung lắc. Trader tỉnh thức là người giao dịch ít nhưng có ý thức sâu sắc trong từng lệnh, không bị cuốn vào thị trường cũng không tách rời nó, quan sát như người ngoài, hành động như người trong cuộc. Hệ thống, sự tĩnh tại, nền tảng bền vững nhất cho sự nghiệp giao dịch lâu dài. 4. Những cạm bẫy thường gặp khi dùng volume trong hệ thống. Quá phụ thuộc vào volume tại một thời điểm. Volume cần được xem theo chuỗi, theo bối cảnh. Đừng ra quyết định chỉ vì một cây volume spike bất thường. Diễn giải volume theo cảm xúc. Khi bạn mong thị trường lên, bạn sẽ thấy volume tăng là bullish. Khi bạn đang sợ, bạn sẽ thấy volume giảm là thị trường yếu. Thiền định giúp bạn thấy volume như nó là, không phải như bạn muốn nó là. Volume không phải là chén thánh, không có chỉ báo nào hoàn hảo. Volume không ngoại lệ. Hãy kết hợp volume với quan sát hành vi giá và tâm thế vững vàng, đó mới là công thức thực sự. Lesson 5. Giao dịch với volume như một hành trình tu luyện. Bạn không học volume chỉ để thắng vài lệnh. Bạn học volume để biết mình đang ở đâu trong dòng chảy thị trường. Giao dịch với sự đồng bộ giữa hành động và nhận thức, thấy được khi nào im lặng là hành động đúng nhất. Volume không ồn ào, volume không cố gắng chứng minh điều gì. Nó đơn giản là phản ánh điều đang thực sự xảy ra, giống như hơi thở của bạn vậy. Hành trình quay về sự thật. Cảm ơn bạn đã đi cùng ngẫm suốt hành trình, khám phá sâu sắc về volume, từ ngôn ngữ thật sự đằng sau giá, đến cách kết hợp với price action, cách giải mã những phiên then chốt, và cuối cùng là xây dựng hệ thống giao dịch bền vững từ sự quan sát và tỉnh thức. Trong một thế giới mà ai cũng vội vàng để hành động, người thật sự hiểu volume là người biết dừng lại để quan sát. Không cần đoán trước thị trường, không cần phải luôn đúng. Chỉ cần đủ tĩnh để nhìn rõ dòng tiền đang nói gì và đủ tỉnh để không bị cuốn vào tiếng ồn bên ngoài. Nếu video này mang lại cho bạn một góc nhìn sâu hơn về thị trường và về chính mình, hãy để lại một lời bình. Hãy chia sẻ video đến những người bạn đang cần một ánh sáng tỉnh thức trong hành trình trading. Và đừng quên đăng ký kênh Ngẫm Trading, nơi mỗi bước sóng giá là một nhịp thiền, nơi bạn học cách trở thành người quan sát vững vàng giữa thị trường biến động.